Hello anh em, Mi Game lại tái xuất rồi đây. Mấy ngày nay, tụi mình thấy anh em yêu cầu làm thêm mấy cái top game nữa mà tụi mình chả biết phải làm cái gì. Vô tình là ngồi chơi một con game siêu phẩm năm 2020 mà nó dở quá. Tụi mình nảy ra ý định rằng sao không làm một cái danh sách các tựa game không đáng tiền nhất hiện nay nhỉ? Thế là video này ra đời. Ngành công nghiệp game là một ngành có tốc độ tăng trưởng vô cùng chóng mặt. Mỗi ngày có hàng ngàn tựa game được tạo ra và ra mắt game thủ thế giới, làm cho thế giới game trở nên vô cùng phong phú và game thủ cũng có thêm rất nhiều sự lựa chọn cho hoạt động giải trí của mình. Tuy nhiên không phải tựa game nào sinh ra cũng thành công. Có những cái tên mà nhắc đến là người ta phải lắc đầu ngao ngán vì độ dở của nó. Trong đó thì không thiếu những cái tên được xếp hạng AAA, nghĩa là những con game siêu phẩm đảm bảo chất lượng nhưng vẫn dở như thường. Rất nhiều người bỏ tiền ra mua game nhưng cuối cùng lại rước bực vào người vì mua nhầm hàng như hạch vậy. Thấu hiểu nỗi đau đớn đó, Mi Game sẽ giới thiệu cho các bạn những tựa game phí tiền mua nhất để anh em tham khảo, tránh trường hợp đau đớn ở trên. Bắt đầu thôi nào. Cái tên đầu tiên và cũng là minh chứng rõ ràng nhất về việc game AAA có thể dở như thường. Chả hiểu sao Bethesda đang là một trong những studio game có phong độ ổn định nhất nhì làng game lại có thể đánh mất chính mình nhanh như thế. Fallout 3 và Fallout 4 ra mắt đã hút hồn biết bao nhiêu game thủ, đem đến cho series này biết bao nhiêu danh tiếng. Thì chỉ cần một Fallout 76 thôi đã đem toàn bộ công sức từ xưa đến nay đổ sông đổ bể. Fallout 76 thực ra cũng chả phải quá tệ nếu như nó không phải là Fallout 76. Ngay từ khi chưa ra mắt, Bethesda đã quảng cáo con game này đến tận mây xanh. Nào là đồ họa gấp 16, nào là tựa game lớn nhất trong lịch sử Bethesda, nào là chế độ chơi online hoàn toàn mới lạ và hấp dẫn, và danh tiếng của Bethesda với một series Fallout đã quá thành công trước đó. Thế nhưng, quảng cáo nghe thì rất hay, còn hiện tại thì vô cùng tàn khốc. Từ một tựa game offline đình đám, đùng một phát, bạn nhảy lên thành game online thì làm sao mà tốt chơi được. Trước khi được phát hành chính thức, Fallout 76 được kỳ vọng sẽ là một bước đột phá khi giờ đây người chơi có thể tận hưởng thế giới hậu tận thế đầy bí ẩn của Fallout của bạn bè. Thế nhưng, tất cả mau chóng trở thành thảm họa khi nhận về rất nhiều lời phàn nàn. Fallout 76 đem đến một thế giới hậu tận thế, buồn chán, hoang vắng và tẻ nhạt, tới cái mức mà người ta chỉ muốn nghỉ chơi game chỉ sau vài tiếng trải nghiệm. Đồ họa thì sơ sài, cốt truyện thì tẻ nhạt, chán ngắt, các nhiệm vụ quá thiếu tính hấp dẫn và hàng loạt những lỗi game lẫn server đã ảnh hưởng trực tiếp tới cảm tình của game thủ dành cho tựa game này. Không chỉ thế, hệ thống microtransaction, hay còn gọi với cái tên dân dã là pay to win, thì quá dày đặc, cũng đã phá nát trải nghiệm của người chơi, kể cả người chơi dễ tính nhất. Tệ hại chồng thêm tệ hại, Fallout 76 càng lúc bị game thủ ghét bỏ, mặc cho những cố gắng của Bethesda trong việc cứu lấy đứa con cưng của mình. Họ liên tục tung ra những bản cập nhật, những bản vá lỗi, còn lỗi hơn những bản chưa vá. Hậu quả thì giờ đây chẳng còn ai nhớ đến cái tên Fallout 76 nữa, hoặc có nhớ thì chỉ muốn đem đi chôn thôi. Đó là chưa tính đến phiên bản Collection Edition trị giá $200 chỉ để nhận được một cái túi ni lông nữa đó. Anh em nếu muốn mua game này thì Mi Game khuyên thật, bỏ đi mà làm người, đừng trách là tụi này không báo trước nha. Cena, Undertaker, Randy Orton, toàn những cái tên gắn liền với tuổi thơ huyền thoại. Về gameplay, chắc Mi Game cũng chả cần phải giải thích về game này chi cho cực thân. Bạn sẽ được lựa chọn hóa thân thành các ngôi sao đấu vật trong thế giới WWE để tha hồ đánh đấm cho đã. Cứ mỗi năm, WWE lại cho ra một phiên bản mới với sự nâng cấp về đồ họa và số lượng các ngôi sao sẽ có mặt trong tựa game của mình. Những thông tin này đều được bám rất sát với tình hình của WWE ngoài đời thực, nên dòng game này tính ra vẫn rất ổn định về doanh thu và ra mắt đều đều. Thế nhưng chất lượng của phiên bản mới nhất WWE 2K20 thực sự là thảm họa cho cả một series game hơn mười mấy năm tuổi này. Nói đây là con game thảm họa đầu tiên của series WWE thì không phải, vì mấy con game gần đây cũng lỗi đầy ra đó. Nhưng con run xéo lắm cũng quằn, sức chịu đựng của người hâm mộ là có giới hạn khi mà WWE 2K20 thực sự giống như một sản phẩm lỗi, làm qua loa do bị dí deadline, chứ không phải là một con game hoàn chỉnh có thể chơi được. Vật thể bị kéo vào nhau hoặc không xuất hiện. Ghê hơn nữa là mặt các nhân vật trong game đôi khi bị biến mất, biến chúng trở thành vô cùng đáng sợ. Và nghiêm trọng nhất là Y2K làm game liên tục bị lỗi và tắt đi mỗi khi vào menu game.
Nguyên nhân của lỗi kinh điển này chính là do chúng ta đã bước sang năm 2020 và game thì không thể đọc được những cái thông tin này, gây ra tình trạng game liên tục bị lỗi như vậy. Dù cho sau đó nhà phát triển đã ngay lập tức tung ra bản vá lỗi để sửa chữa tất cả những lỗi lầm của mình nhưng đã quá trễ. WWE 2K20 biến thành một vết nhơ khó thể gột rửa của series game này và rất khó để WWE có thể vực dậy danh tiếng của mình trong ngành công nghiệp game. Đặc biệt là sau khi các show diễn trực tiếp của họ cũng chả được suôn sẻ khi đại dịch vẫn đang căng thẳng tại Mỹ. Mi Game khuyên thật là anh em đừng nên suy nghĩ tới trò chơi này chi cho mất công. Muốn chơi thì mua mấy phiên bản cũ mà chơi, dù cho nó ít hơn nhưng tính ra là đỡ ức chế hơn mấy cái của nợ này. Nếu có thể dùng một từ nào đó để diễn tả cho The Order 1886 thì chỉ có thể là câu đừng đánh giá một cuốn sách thông qua bìa sách, vì cuốn sách như hạch thiệt. Một tựa game với đồ họa đậm chất điện ảnh, cốt truyện vô cùng sáng tạo và hấp dẫn, nhưng cũng khó có thể phủ lấp được sự thật là con game này quá tệ. Nội dung của game xoay quanh nước Anh thời kỳ Victoria những năm 1886, giai đoạn mà nước Anh nổi tiếng với tên gọi thành phố sương mù với cuộc cách mạng công nghiệp đã thay đổi hoàn toàn bộ mặt thế giới. Game đưa chúng ta đến với cuộc chiến của các hiệp sĩ hội bàn tròn với những kẻ ngoại lai như ma cà rồng, người sói, với những sinh vật huyền thoại khác đang lẩn trốn trong thành phố London hoa lệ. Nghe sơ qua thì tựa game này coi bộ sẽ vô cùng hấp dẫn. Đặc biệt là khi trailer và gameplay của game được nhá hàng đã gây được tiếng vang rất tốt trong cộng đồng game thủ. Nhưng đồ họa chính là tất cả những gì mà game thủ nhớ đến khi nhắc đến The Order 1886. Thực tế thì con game này được đánh giá là sở hữu đồ họa xuất sắc trên nền tảng PS4 thời điểm đó. Và hết. Còn lại toàn bộ những gì liên quan đến nó đều là một nỗi thất vọng không hơn không kém. Cơ chế chiến đấu bị bó buộc, không hề thoải mái để game thủ thỏa sức vẫy vùng, mà phải tuân theo kịch bản cứng nhắc của trò chơi. Thực ra là nếu bó buộc như vậy mà đem lại hiệu quả cao thì không có gì để phàn nàn. Thế nhưng thực tế thì nó chỉ làm cho game thủ thêm phần chán nản khi phải chơi một trò chơi không theo ý mình. Xuyên suốt cả game, người chơi sẽ được The Order 1886 bố trí vào hai kịch bản duy nhất: chiến đấu trực diện bằng vũ khí hạng nặng hoặc hành động lén lút. Nghe thì thấy rất rõ ràng và game thủ có thể thoải mái lựa chọn cách chơi, đúng không ạ? Thực ra là bạn chơi như thế nào là do game quyết định, chứ không đến lượt bạn. Nó dập khuôn tới mức ở những màn chơi có số lượng kẻ thù đông đảo, game cũng tước đi luôn hệ thống nấp và bắn, chỉ vì kịch bản nó không cho phép. AI trong game cũng chả có chút thử thách gì, khi những gì mà chúng có thể làm khó bạn chính là lấy thịt đè người. Dù cho bạn có tăng độ khó lên mức cao nhất thì bọn chúng cũng chả bớt ngu đi một tí nào. Kẻ thù đã như vậy, nhìn qua đồng đội còn ngán ngẩm hơn. Mang danh là một hiệp sĩ bàn tròn danh giá, mà sự hữu dụng của các đồng đội chính là phí đạn, hao tổn tài nguyên quốc gia và làm ba cái chuyện thừa thãi không cần thiết. Khi mà chơi game mà tất cả như đang muốn chống lại bạn, bạn có lý do gì để tơ tưởng đến con game này nữa? Mà có một lời khuyên cho tựa game này là sa thải luôn tay nào thiết kế cái menu đi. Ai đời chơi chữ màu vàng kim, nhìn không ra cái gì với cái gì luôn, bực cả mình. Là một cái tên khác tự tay bóp nát mọi thứ mà mình đã gây dựng lên, BioWare với siêu phẩm thảm họa Anthem. Trước khi tựa game này ra mắt, BioWare đã tự gây dựng cho mình một danh tiếng vô cùng vững mạnh. Họ làm việc đó tốt tới mức mỗi khi nhắc đến cái tên BioWare, người ta sẽ nhớ đến ngay những kẻ làm game nhập vai có cốt truyện siêu đỉnh. Ấy vậy mà tất cả đã bị phá hỏng chỉ trong một cái tên Anthem. Một sự thất bại mà rất nhiều năm sau này người ta không còn muốn nhắc lại nữa. Anthem có thể xem là một sản phẩm được đầu tư rất nhiều của BioWare. Chính xác là họ đã bắt tay vào làm Anthem ngay sau khi Mass Effect ra mắt. Thế nhưng quãng đường phát triển lại không hề suôn sẻ như người ta tưởng tượng, dẫn đến việc tựa game bị delay tới 7 năm để có thể hoàn thiện. Với thời gian chờ đợi dài như vậy, người hâm mộ hy vọng rằng mình sẽ được thưởng thức một tựa game xứng đáng với sự kiên nhẫn của họ, nhưng tất cả chỉ là nỗi thất vọng. Khi đang yên đang lành như vậy, tự nhiên BioWare nổi hứng lên, quyết định làm luôn một phần Mass Effect mới. Thế nhưng tham vọng thì to, nhưng sức người thì có hạn. Dàn nhân lực của công ty lúc đó bắt buộc phải chia nửa ra để có thể càng đáng một lúc hai tựa game, để vừa lòng ông chủ là Anthem và Mass Effect Andromeda. Để rồi kết quả là cả hai con game đều thất bại thảm hại. Đúng là chơi dại thì chết chứ bệnh tật gì. Phiên bản beta đã bị đánh giá là thảm họa. BioWare ngay lập tức thông báo sẽ chỉnh sửa khi game ra mắt, nhưng rồi mọi thứ cũng chả khá khẩm hơn là bao. Câu chuyện hay nhưng cách trình bày vô cùng hời hợt, cộng thêm các trường đoạn cắt cảnh kể chuyện vô cùng dài nhưng chả ra đầu đuôi tai nheo gì cả,
càng làm cho game thủ lắc đầu ngao ngán. BioWare luôn được khen ngợi vì khả năng viết kịch bản cốt truyện thần sầu của mình, nhưng có lẽ lần này họ cất nó vào tủ hay quăng mẹ vào sọt rác khả năng đó khi làm ra cái game này rồi. Cốt truyện đã tệ thì phần chơi cũng rất xứng đôi vừa lứa khi tệ không kém. Game thủ sẽ thực hiện những nhiệm vụ cho qua chuyện mà chẳng hề có bất kỳ sự đột biến nào cả. Nực cười nhất chính là việc bạn hoàn thành nhiệm vụ cho Anthem mà không hề có phần thưởng. Vũ khí không, tiền không, điểm kinh nghiệm để lên cấp cũng không nốt. Thế thì nhét đống nhiệm vụ vào game đó để làm gì cơ chứ? Đó là chưa kể nhiệm vụ trong game không hề có tính thách thức và đòi hỏi người chơi phải cố gắng hết sức mình để vượt qua. BioWare còn lười tới cái mức mà vài nhiệm vụ còn giống hệt nhau từ địa điểm cho tới cầu thoại luôn. Rất nhiều người sau khi chơi ngu và trải nghiệm cái trò này đã phải thốt lên rằng mấy thằng cha này phí mẹ nó 6 năm trời để làm cái quái gì vậy. Nên anh em đừng dại mà dứt con game này về nha, không mang bực vào người đấy ạ. Một tượng đài nữa cũng bị phá hỏng bởi sự cầu thả của studio chủ quản. Blizzard đã, đang và sẽ luôn là một ông lớn của ngành game trong nhiều năm nữa. Thế nhưng cái cách họ đối xử với những người hâm mộ trung thành lại không thể chấp nhận được. Trong khoảng thời gian trước khi đại dịch xảy ra, Blizzard cũng đã trải qua những thời khắc khó khăn khi drama liên tục ập đến làm họ thêm khó khăn. Đầu tiên là pha ra mắt không thể thảm họa hơn của Diablo Immortal. Phần game tiếp theo của huyền thoại RPG này sẽ được đưa lên di động. Người hâm mộ đã sốc tới mức có người phải hỏi trực tiếp lại đại diện của Blizzard, đây là trò đùa cá tháng 4 đó à? Không dừng lại ở đó, Blizzard tiếp tục gặp rắc rối với cộng đồng Hearthstone sau những căng thẳng chính trị tại Hồng Kông. Và dường như nhiều đó thôi là chưa đủ. Họ quyết định trêu người game thủ khi ra mắt Warcraft 3 Reforged và làm lại của thương hiệu Warcraft 3 theo một cách không thể tưởng tượng được. Trước khi ra mắt, Blizzard nhiệt tình chém gió về Warcraft 3 Reforged như kẻ kế thừa xứng đáng những tinh hoa mà tựa game cũ để lại. Tất nhiên là trên một nền đồ họa tân tiến và chân thực của ngành công nghiệp game hiện đại. Họ còn quả quyết tựa game này sẽ hoàn thiện những điều mà bản cũ chưa làm được và đem đến cho game thủ những trải nghiệm tuyệt vời như ngày đầu họ bước chân vào thế giới tuyệt vời của Warcraft 3. Để rồi tất cả những gì game thủ nhận được chỉ là sự thất vọng, không hơn, không kém. Khác hoàn toàn với một trailer hoành tráng và đẹp đẽ, thứ mà Blizzard rất giỏi làm quá lên, thì chẳng có thứ gì được gọi là mới cho cái tựa game này cả. Đồ họa Warcraft 3 Reforged không khác gì với phiên bản đã ra mắt năm 2003. Đúng kiểu là bạn mang hết toàn bộ cái nền đồ họa cổ lỗ sĩ của chục năm về trước đem lên, thêm thắt cái tên rồi bắn lại với giá game mới. Mà công nhận, cái này thì Blizzard vô cùng giữ lời. Toàn bộ tinh hoa của game cũ được kế thừa hết rồi còn gì, chứ đâu có cải thiện cái quái gì đâu. Ngoài ra con game này còn tự hủy khá mạnh khi lược bỏ hết những điểm thú vị và tinh hoa của mình như chế độ lập giải đấu, thành lập clan, bị mạnh tay loại bỏ. Đỉnh cao nhất của Blizzard chính là tự tay tận diệt khả năng sáng tạo của game thủ, khi giờ đây tất cả các bản mod được tạo ra sẽ hoàn toàn thuộc về nhà sản xuất. Một hành động độc tài, ích kỷ và gần như chả có tí gì gọi là thúc đẩy các modder tâm huyết với tựa game này. Ai cũng biết các bản mod chỉ là công cụ tuyệt vời để game thủ mặc sức sáng tạo và tạo nên điểm nhấn cho chính mình. Nhưng Dota, D-Day hay cả AutoChess cũng không thể nào mà tồn tại nếu thiếu đi mod và các modder. Chả hiểu hành động này của Blizzard có dụng ý gì, chứ mi game là không hiểu rồi đó ạ. Cái tên cuối cùng xuất hiện trong danh sách này chính là Resident Evil 6, tựa game bị ghét bỏ nhất của toàn series, nhất là đối với ai là fan của dòng game kinh dị zombie này. Trên thực tế thì tựa game này bị chỉ trích vì quá khác biệt, quá phá cách và không còn gìn giữ những giá trị truyền thống của series Resident Evil. Tựa game được phát hành năm 2012 và mau chóng tạo nên một làn sóng phản đối trong cộng đồng game thủ yêu thích tựa game này. Không còn là lối chơi đơn độc một mình chống mafia như ngày xưa. Lần này game thủ sẽ có bạn đồng hành trên con đường khám phá thế giới Resident Evil rộng lớn. Đây cũng là tựa game đầu tiên cho phép hai người chơi cùng một máy, dù cho vẫn chưa tối ưu hoàn toàn. Game thủ sở hữu một cơ chế chiến đấu vô cùng hấp dẫn và sở hữu những cutscene cực kỳ chất lượng. Rất nhiều các bên có chuyên môn đánh giá rất cao những sự đổi mới này. Tuy nhiên đổi mới không phải là điều tốt, nhất là đối với dòng game có tuổi đời và danh tiếng lớn như Resident Evil. Tựa game bị nhiều fan trung thành xem là đã phá nát toàn bộ trải nghiệm mà đáng ra con game này mang lại cho khán giả. Chơi Resident Evil là lối chơi lén lút, chậm rãi chứ không phải đùng đùng, bắn, giết như vậy. Và thế là tựa game này bị chửi nát nước và nhận hàng đống đánh giá tiêu cực. Sự tiêu cực của game thủ đã làm cho Capcom gấp rút sửa sai với Resident Evil 7 và họ đã quay về phong cách truyền thống của mình,
dù cho vẫn giữ những sự phá cách nhất định. Dòng game Resident Evil sau đó cũng không quá khác biệt so với những người tiền nhiệm. Mãi đến khi Resident Evil 3 Remake ra mắt và nghe chửi nát nước y như Resident Evil 6 ngày xưa vậy. Lý do muôn thuở là cô nàng Jill quá là bá đạo đi. Công bằng mà nói thì con game Resident Evil 6 chơi rất được, nhưng nếu chỉ khi nó không có tên là Resident Evil. Y như trường hợp của Assassin's Creed Syndicate, nó cũng là một tựa game khá hay nếu như nó không mang tên thương hiệu Assassin's Creed. Trường hợp này thì tùy mọi người thôi. Nếu anh em chơi game không quá khắt khe thì có thể suy nghĩ đến con game này. Ông nào là fan cứng 20 năm của Resident Evil, hồi nhỏ có cái tivi cà tàng được bố mở lên cho chơi Resident Evil, thì thôi cứ bỏ qua đi, không lại nổi máu điên lên chửi nó nữa đấy ạ. Một ngày cả ngàn game được ra mắt với đủ thể loại, đủ lối chơi và đủ độ hay và dở. Game hay càng lúc càng nhiều, game dở cũng không phải là ít. Quan trọng là anh em game thủ chúng ta cảm thấy như thế nào mà thôi. Có thể những cái tên này không hay với mi game, nhưng mấy ông có khẩu vị mặn hơn tôi thì thấy thích thì sao? Anh em thì sao ạ? Có game nào mà mấy ông đã chơi mà dở ơi là dở không? Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên ấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game. Và nếu muốn tụi mình phân tích cốt truyện của bất kỳ tựa game nào thì đừng ngần ngại mà hãy để lại comment cho tụi mình biết nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.